hãy gian khổ thẳng xiên vào một cột để rạng sáng mai này về móc cô. Không, em không về, em không về móc cô. À Khắc Thiên Kiều, em không về móc cổ thì đến Mã Phú này phải chịu cực hình khủng khiếp nhá. Cô Bác Sĩ ở bên này. Nếu tiểu tớ còn thương xót cuộc đời tên nô lệ thì xin tiểu tớ hãy về lại với quê. Tôi không còn làm gì tất cả, tôi chim bay rồi đành chịu bó tay tôi. Rồi đêm đưa ta về lại quê hương với cả trắng vội mờ, với bao ước mơ đã tan sụp đổ, với kỷ niệm chưa thành sao người dội xóa tan đi. Mặt trời lên cao em lại lo tủ xét lên đường. Mai mốt đây khi trận chiến tàn, anh sẽ về bên em để cùng nhau sum họp và sẽ mang quà về tim tặng cho em. Đường quán sang còn xa xăm chiều trời, mưa trồn chẳng đang đi chỗ bên ngoài. Xin điều thơ đừng nắng lại nơi này. Ôi ngắm ngôi sao trời, lại đêm đưa ta còn thương áo bay và ngàn hồn bấy nhiêu. Một khúc xa rời lòng chợt thấy quặn đau. Thiên Kiều, tại sao em khóc? Không biết nữa, có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu mà người ấy là ai mà tại sao em khóc? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Một người xa lạ, thôi hết rồi. Anh chống xa yêu nhau là có tội phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ có
già ở bao lâu rồi cho mãi đất ngài hôm nay. Đã từ lâu anh muốn nói một điều quan trọng, nhưng vẫn lặng câm theo tháng lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sau khi yêu. Nghe này nghe chị cô. Cùng như anh em là kẻ ngài chính phạt yêu trên yên vào hiểm ra chưa bao giờ biết sợ, sao bỗng nhiên nghe lạnh cả tâm. Vỗ tay bà con ơi. Anh đã yêu mà vì yêu mà đau khổ thì chắc rằng anh hiểu được lòng em muốn bỏ thương rời đau kiếm xóa tóc mây tụ mà thắm ôi. Khắc Tiên Kiều, có phải em và người ấy đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ta chẳng ngần ngờ và xếp em như kẻ là người xa. Trời ơi, kẻ mình yêu lại ân lời xa lạ, thì còn gì đau đớn nào. Gần gũi tâm gan mà như dặn ly quan sát, tình căm tình tuyệt nhau. Tung mây bằng hoài bay trong gió lòng, nhưng lòng của em đã bao đông tới bời. Tiên Kiều ơi, sao chiều nay bỗng nhiên anh lo sợ như đánh mất một cái gì